Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 87, sau khi phong ấn lại linh thân của Nguyệt Thiền tiên tử vì một chút khúc mắc, thế nên Thạch Hạo và Thiên Hổ tiên tử đã liền giao chiến với nhau. Tuy nhiên, với năng lực của Thạch Hạo, muốn giúp được nàng là rất khó. Bởi vậy, sau một hồi giao chiến, nàng cuối cùng đã chạy thoát. Và sau khi Thiên Hổ tiên tử rời đi, phong ấn ở trên người của Nguyệt Thiền cũng biến mất, thân thể nàng cứ thế rơi xuống đất. Rất may, trong khoảnh khắc đó, Thạch Hạo đã lao tới và đỡ được cơ thể của nàng. Lúc này đây, Nguyệt Thiền đã rơi vào trạng thái hôn mê, thân thể của nàng đã không còn một chút sức lực nào nữa. Bởi vậy, Thạch Hạo rất nhanh đã truyền cho nàng một ít sinh lực để nàng mau chóng tỉnh táo lại. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, mẹ Thạch Hạo lại đột nhiên xuất hiện, chứng kiến hành động của con trai mình, bà vô cùng kinh ngạc. Còn Nguyệt Thiền, khi nàng bị mẹ Thạch Hạo bắt gặp trong tình cảnh này, nàng lại một lần nữa ngất lịm đi trong vòng tay của nam nhân kia. Lúc này đây, đứng trước mặt mẹ mình, Thạch Hạo vô cùng lúng túng. Tuy vậy, rất nhanh, anh ấy cũng giải thích mọi chuyện cho mẹ của mình nghe. Cuối cùng, khi đã hiểu mọi chuyện, hai người đến bế Nguyệt Thiền vào bên trong để nàng nghỉ ngơi. Thời gian trôi qua, Nguyệt Thiền cũng dần tỉnh lại. Sau đó, nàng và mẹ Thạch Hạo đã cùng nhau trò chuyện rất vui vẻ. Thậm chí, mẹ Thạch Hạo còn nói với Nguyệt Thiền, bà rất muốn có một cô con gái như nàng. Bởi vậy, bà rất muốn nàng cùng Thạch Hạo sẽ sớm kết hôn với nhau. Và sau một hồi nói chuyện, Nguyệt Thiền đã không thể từ chối. Rất nhanh, đám cưới của Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền đã diễn ra dưới sự chứng kiến của gia đình Thạch Hạo. Sau đó, khi màn đêm buông xuống, ở trong không gian thơ mộng với những chiếc đèn lồng lấp lánh, bên trong căn phòng của tân nương, Nguyệt Thiền trong chiếc váy cưới vô cùng lộng lẫy vẫn đang ngồi yên lặng trên chiếc giường đỏ thắm. Thời gian cứ thế qua đi, Thạch Hạo cuối cùng cũng tới. Lúc này đây, không gian như chậm lại, bàn tay Thạch Hạo tựa như cơn gió nhẹ đang chậm rãi vén chiếc khăn nhỏ ở trước mặt của Nguyệt Thiền. Sau đó, khi chiếc khăn được vén lên, nó liền để lộ ra một gương mặt vô cùng xinh đẹp và thanh tú ở trước mắt Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, trong khoảnh khắc có chút lúng túng, anh ấy liền lấy 2 chén rượu và đưa cho Nguyệt Thiền. Sau đó, chậm rãi ngồi xuống, hai tay khẽ đan vào nhau, Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền lặng lẽ uống cạn ly rượu đầy, thể hiện tình yêu đôi lứa. Lúc này đây, trong khoảnh khắc hạnh phúc, ánh mắt của hai người như ngây dại. Cũng bởi vậy, cả hai đều không biết nói gì. Và khi Thạch Hạo mở lời, anh ấy đã lập tức khiến Nguyệt Thiền phải ngượng chín mặt khi nói đến chuyện động phòng và sinh con. Tuy vậy, cho đến cuối cùng, Thạch Hạo vẫn không làm anh em phải thất vọng. Trong cái đêm hạnh phúc đó, khi hai cơ thể gần sát bên nhau, khẽ nắm vòng eo nhỏ nhắn của Nguyệt Thiền, Thạch Hạo liền ôm nàng vào trong lòng mình và đặt lên đôi môi đỏ thắm kia một nụ hôn nồng cháy. Thế nhưng, thật đáng tiếc, hạnh phúc chẳng được lâu. Đang trong lúc hai người chuẩn bị động phòng, ở phía xa đã có người đi tới công kích trận pháp bảo vệ Thạch Quốc. Đem theo ánh mắt không cam lòng, khẽ nắm tay Nguyệt Thiền, Thạch Hạo liền cùng với nàng phóng thẳng về nơi đang xảy ra từng đợt công kích lên hồi kia. Lúc này đây, ánh trăng tự nhiên biến mất, khi hai người xuất hiện, ấn ký trên trán Nguyệt Thiền đột nhiên sáng lên. Bởi vậy, Nguyệt Thiền mới biết người đang tới chính là chủ thân của mình. Thế nhưng, đáp lại sự sợ hãi của Nguyệt Thiền, Thạch Hạo vẫn chẳng có chút nào nao núng. Chứng kiến đòn công kích đang lao tới người mình, chiến kích trong tay xuất hiện, cầm bảo ấn của Thạch Quốc, Thạch Hạo ngay lập tức triệu hồi long khí bao quanh cơ thể mình cùng Nguyệt Thiền ở bên trong. Sau đó thật bất ngờ, trong khi đòn công kích kia đang lao tới, Thạch Hạo đột nhiên quay người lại và khẽ thơm lên má của người mình yêu. Lúc này đây, trong khoảnh khắc va chạm, đòn công kích kia chỉ trong tích tắc đã phá vỡ đi lớp vỏ đang bao quanh người Thạch Hạo. Giờ đây, trạng thái không được bảo vệ, Thạch Hạo vẫn ngạo nghễ vô cùng. Nắm chặt bàn tay Nguyệt Thiền, ngẩng đầu lên nhìn trời cao, Thạch Hạo vô cùng thẳng thắn đối diện với vị tiên tử ở ngay trước mắt. Và sau một hồi lời qua tiếng lại, công kích của cô gái kia đã ngay lập tức phóng thẳng về phía Thạch Hạo mà đánh. Còn Thạch Hạo, khi ôm Nguyệt Thiền vào sát cơ thể mình, cầm chiến kích trong tay, anh ấy cũng ngay lập tức phóng thẳng về phía chủ thân kia mà đánh. Nhất thời, khi chiến kích vung lên, một vụ nổ đã liền bạo phát, liền khiến nơi đây rung động liên hồi. Cuộc chiến chính thức nổ ra, bảo thuật kinh người trong không trung xuất hiện, dường như nó muốn che lấp cả bầu trời. Đến đây thì hết tập 88 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.